nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Siêu trí tuệ Việt Nam. Cái mục đích cao quý nhất của chương trình là tìm ra những tài năng và đưa những tài năng của họ áp dụng vào để giúp ích cho Việt Nam của chúng ta. Em đến đây với một câu hỏi hoang mang duy nhất rằng là liệu ở Việt Nam mình những nhân tài đó, những nhân tố đó có thực sự đang hiện hữu trong cuộc sống của chúng ta hay không? Bởi vì từ trước giờ chưa bao giờ ai nhắc đến cả. Những thử thách chưa từng có, độ khó không giới hạn. Tôi muốn có thêm một cái điều đặc biệt nữa. Thôi đi anh, đừng có thử thách nữa đi, quá đủ rồi. Những bộ não tối cường, cùng sự đánh giá công tâm. Khả năng bạn ấy có thể làm được, bạn thách thức, bạn ấy khiêu chiến những cái gì thì dựa trên cái đó chúng tôi mới có thể cho điểm. Dựa trên những cơ sở khoa học, Năng lực tư duy tưởng tượng, năng lực tư duy phân tích về mặt thị giác và cái trí tưởng tượng của em cộng với cả tốc độ xử lý cực kỳ ấn tượng. Hành trình tìm kiếm các thành viên ưu tú của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam đã đi được gần nửa chặng đường với những gương mặt Diệu Linh, Phước Vinh, Ngọc Thịnh, Mai Tường Vân, Sơn Tùng, Gia Hưng. Bên cạnh những tài năng được khẳng định là những chia sẻ đầy xúc động và những món quà ý nghĩa đến từ nhà đồng tài trợ APAC Leader. Bạn nhỏ sẽ được tài trợ một học bổng toàn phần trị giá 400 triệu đồng đến từ trung tâm Anh ngữ APAC Leaders. Xin mời, đầu tiên sẽ là sân khấu trao tặng giải thưởng này. Mừng con nha. Thưa quý vị, và cũng giống như là cái tên gọi của APAC Leaders, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Hy vọng cháu sẽ có thể làm được nhiều điều thành công và trở thành những nhà lãnh đạo xuất chúng. Hành trình tìm kiếm vẫn sẽ tiếp tục. Những gương mặt nào sẽ xuất hiện tiếp theo? Chân thành xin được chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đã đến với chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam. Chương trình của chúng tôi do DID TV thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 V Channel. Xin được dành lời cảm ơn đến đơn vị tài trợ chính của chương trình, nước tăng lực Compass vị Cherry. Nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Và cũng xin được cảm ơn đơn vị đồng tài trợ, trung tâm Anh ngữ APAC Leaders, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đang theo dõi một trong những chương trình giải trí bằng trí tuệ. Và đây là một trong những chương trình có thể mang đến cho quý vị và các bạn những sự bất ngờ đặc biệt về những người Việt Nam đến từ mọi miền trên đất nước cũng như là ở ngoại quốc, để họ mang đến đây những điều thật sự hấp dẫn, bất ngờ và thú vị. Họ sẽ chứng minh cho chúng ta thấy được rất là nhiều điều phi thường mà vượt qua giới hạn của não bộ con người thông thường. Một lần nữa chào đón Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam, ca sĩ Tóc Tiên, người dẫn chương trình nhà báo Lại Văn Sâm, ca nhạc sĩ Vũ Cát Tường. Xin một tràng pháo tay nồng nhiệt cho ban giám khảo của chương trình. Ngay bây giờ, mời quý vị cùng gặp gỡ nhân vật đầu tiên. Hãy cùng xem có một đoạn video clip để giới thiệu về nhân vật này. Anh ơi, anh có thấy đồ của con không vậy? Em xem trên lầu có không? Đồ không có thấy. Xin chào mọi người, tôi là Ngọc Bình và đó là cô vợ của tôi. Chúng tôi vừa chào đón cô con gái đầu lòng cách đây 3 tháng. Chắc là sau khi sinh con, cô ấy có rất nhiều vất vả nên thường quên trước quên sau. Nhưng mà không sao đâu, bởi vì cô ấy đã có một người chồng với trí nhớ siêu phàm, và đó chính là tôi. Vào năm 23 tuổi, tôi đã đối mặt với cú vấp ngã đầu tiên trong cuộc đời của mình. Và đó là thời điểm tôi quyết định thực hiện những điều không tưởng. Đó chính là rèn luyện một bộ nhớ siêu phàm. Đã 4 năm trôi qua, hiện tại tôi đang là giảng viên của trung tâm Soroban AUVN. Tại đây tôi có dịp chia sẻ với mọi người và các bé, dù chúng ta có là những con người bình thường, nhưng bằng những nỗ lực phi thường chúng ta có thể chinh phục được trí nhớ của mình. Đến với chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam,
tôi không quan trọng việc thắng thua, mà tôi muốn gửi đến mọi người một lời nhắn nhủ rằng chúng ta hoàn toàn có thể làm chủ trí nhớ của mình nếu chúng ta có phương pháp và dành thời gian rèn luyện một cách nghiêm túc. Và thưa quý vị, bạn Phạm Ngọc Bình. Xin chào ban giám khảo cùng tất cả mọi người ở đây. Hiện tại Bình đang là giảng viên những bài môn về ghi nhớ để giúp cho các bạn cũng như là người lớn của chúng ta có những phương pháp tốt nhất trong học tập cũng như công việc. Như bạn nói là bạn sinh ra là bình thường, thậm chí là thất bại trong công việc, rồi bạn tự luyện để có ngày hôm nay, chứ bạn không có sinh ra là đã có những biểu hiện khác thường, đúng không? Dạ đúng rồi, khi mà em sinh ra thì em cũng như tất cả mọi người ở đây thôi. Và thậm chí em có trí nhớ còn tệ hơn mọi người ở đây nữa, em đã rớt 4 năm đại học. Cho tôi hỏi, mất bao lâu để bạn có một cái não bộ khác với người bình thường? Nếu mà mình áp dụng đúng cái phương pháp và mình chịu rèn luyện thì tầm khoảng 6 tháng là mình đã bắt đầu có một cái trí nhớ tốt hơn 3 đến 4 lần so với mức độ bình thường rồi. Còn mà ngày hôm nay thì em đã luyện nó khoảng 4 năm và áp dụng vào cuộc sống thì nó hơn mức độ mà mình đã luyện 6 tháng rất là nhiều lần. Wow. Không biết là các vị khách mời có ai muốn đặt một câu hỏi gì cho bạn không ạ? Bạn đang nói là bạn hiện nay đang đứng lớp mà dạy trí nhớ đúng không? Dạ. Cái người lớn tuổi nhất ở trong đấy là bao nhiêu tuổi? Dạ cái người lớn tuổi mà em từng dạy đó là cô ấy khoảng 47 tuổi. 47 tuổi. Dạ vâng. Thế còn ví dụ như 62 tuổi như tôi thì sao? Dạ vẫn được ạ. Vẫn được. Giống như là mình tập thể dục vậy, mình luyện nhiều cái não của mình nó cải thiện từ từ. Là bây giờ hiện nay là não bạn đang 6 múi rồi phải không? Ok. Rồi, như vậy nếu mà nói như vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đến với cái thử thách của chương trình. Thử thách phá khóa điện thoại. 100 khán giả tại trường quay lần lượt thiết lập mật khẩu bằng hình vẽ trên tấm mô phỏng đã được đánh số thứ tự. Sau đó, các trợ lý khoa học dựa vào mô phỏng và thiết lập chính xác mật khẩu cho 100 chiếc điện thoại. Người khiêu chiến có thời gian ghi nhớ các mật khẩu. Sau đó, ban giám khảo tùy chọn ra 3 chiếc điện thoại. Người khiêu chiến vận dụng trí nhớ của mình để mở khóa 3 chiếc điện thoại đó. Mở khóa được 2 trên 3 chiếc điện thoại. Thử thách thành công. Một điện thoại là 6 con số, 100 người là 600 số. Bạn vẫn nhớ luôn là từng chữ số của cái số thứ tự đó. Như vậy thì tổng lại hết bạn sẽ nhớ trên dưới 800 chữ số. Bạn ấy nhớ 100 cái chuỗi số và mỗi chuỗi số đấy gồm có 2 số thứ tự cộng với cả 4 đến 6 ký tự cái điện thoại đó. Thì đấy cũng là một cái khối lượng nhớ khổng lồ. Cho tôi hỏi là trong bao lâu ạ? Cái tiết mục này đã được trình diễn ở các nơi khác rồi. Thì em xem là các bạn ấy làm tầm khoảng 37 phút. Thì mục tiêu của em ngày hôm nay là em sẽ làm tầm khoảng 32 đến 35 phút. Wow. Lập một kỷ lục mới của thế giới đúng không ạ? Dạ vâng, em hy vọng là em đạt được điều đó. Bây giờ để chúng tôi đưa đạo cụ ra để quý vị có thể hình dung đôi nét về điều bạn ấy sắp sửa làm. Xin mời. Theo quý vị giám khảo, mức độ quý vị đánh giá cái độ khó của cái tiết mục này là bao nhiêu? Xin mời điểm số của giám khảo Vũ Cát Tường. Khi mà đưa ra thử thách và chưa thấy những cái bảng vẽ, những tấm hình thì Tường đã phần nào đoán đúng cái hướng của bạn này sẽ đi. Đây là trường hợp Tường không bất ngờ. Và mời ca sĩ Tóc Tiên. Việc luyện trí nhớ là cái việc mà chúng ta hoàn toàn có thể luyện tập được. Đó là cái điều mà Tiên tin rằng là không chỉ Ngọc Bình và tất cả những cái thí sinh của siêu trí tuệ Việt Nam sẽ làm được. Giám khảo Tóc Tiên cũng 3. Và xin mời nhà báo Lại Văn Sâm. Cũng là 3 thưa quý vị. Không phải là mình coi cái chuyện này là bình thường,
Nhưng mà đến một người 62 tuổi như tôi, nếu như cố gắng tập trung tập thì cũng có thể tập được. Như Ngọc Bình của chúng ta trong 4 năm đã luyện tập. Có nghĩa là nó có cái mức độ khả thi. Nó có mức độ khả thi của nó, vâng. Dạ vâng. Xin mời bạn về ghế khiêu chiến. Và bây giờ 100 password sẽ được cài bởi quý vị khán giả tại trường quay. Xin mời. Để đảm bảo được độ khó của thử thách, chương trình đã mời 100 khán giả tại trường quay để tiến hành thiết lập mật khẩu bằng hình vẽ. Liệu Ngọc Bình có vượt qua được thử thách này? Thưa quý vị, đây là cái bảng mô phỏng về password của chương trình. Chúng ta sẽ nối 6 điểm lại với nhau. Thì có nghĩa nó là 6 con số. Một lát nữa chúng ta sẽ lấy tay mình quẹt như thế này để mở điện thoại. Ban đầu thì mình nghĩ là đơn giản cũng là nhớ số điện thoại thôi. Thế nhưng hóa ra là sau đấy bạn phải mở password, cái mật mã của các cái điện thoại. Mà 100 khán giả trong trường quay là 100 cái điện thoại khác nhau. Xin mời mỗi giám khảo cho một password cho nó thú vị ạ. Và mọi người nhớ cái password của mình nha. Tiên cũng đã từng xài điện thoại với cái việc mà phải vẽ này nọ và đã quên. Không chỉ quên một lần mà quên rất nhiều lần. Thưa quý vị, đây là password quanh lại Giang Sâm. Đúng một đường mà đi. Quanh Nam, quý vị thấy không? Lúc đầu trung học học bình thường, càng học càng cao. Sau đó ứng dụng đưa cho mọi người. Cái việc đặt cái mã điện thoại bằng các cái hình vẽ bao giờ nó cũng phải đi qua một cái con số nào đấy, tức là nó có những cái quy luật để cho chúng ta đưa ra cái mã điện thoại. Đây là ai? Cát Tường. Vũ Cát Tường. Ngẫu hứng, phức tạp. Bây giờ tôi qua Tóc Tiên. Giống như là mạng lưới điện thoại mà bị nghẽn mạch. Nhưng mà em chưa 5 xài. giờ chiều bây giờ chúng tôi vừa được NASA báo lại là Tóc Tiên phải làm lại cái mới gì, cái này xài không được. Đây, nó rối quá. Tức là em làm cho em thôi, em còn chưa xong nữa, huống chi là Em đẹp đẽ mà em làm khó người ta. nhiều khi mình tự phức tạp hóa, tự thử thách bản thân bằng cách là nhớ ra một cái dáng rất là khó rồi quên luôn cái dáng khó đó luôn. Thưa quý vị, 100 cái password đã được cài đặt. Và bây giờ trợ lý khoa học sẽ mang những cái bản mô phỏng điện thoại đến cho thí sinh ghi nhớ. Xin mời. Quý vị và các bạn thân mến, và bây giờ sẽ là thời gian dành cho bạn ghi nhớ. Bắt đầu. Trong 2-3 phút đầu thì tốc độ ghi nhớ của bạn ấy khá nhanh. 100 mật khẩu bằng hình vẽ là một khối lượng thông tin khá lớn để người khiêu chiến phải ghi nhớ và rất dễ bị nhiễu. Liệu rằng anh ấy có đạt được mục tiêu thời gian như ban đầu đề ra hay không? Thường thì não người sẽ dễ nhớ hình ảnh. Có cái sự liên tưởng thì nó sẽ dễ hơn là bạn phải nhớ những con số khô khan. Nhớ cái mật khẩu mà bằng hình thì tôi nghĩ rằng là cái số lượng những cái mật khẩu trùng nhau là nhiều hơn. Và chính vì vậy giúp cho Ngọc Bình có thể ghép cặp được các cái con số đấy một cách dễ dàng hơn. Thí sinh của chúng ta rất là đặc biệt. Ngoài cái chuyện đam mê kiến thức và còn một đam mê nhất định về cái việc mà tìm xem cái giới hạn bản thân mình đang ở đâu. Tầm 42 phút rưỡi. Kết thúc quá trình ghi nhớ với thời gian vượt quá mục tiêu ban đầu, nhưng anh ấy có vẻ rất bình tĩnh. Và Ngọc Bình có chinh phục được thử thách của ban giám khảo hay không? Căng não đấy, chứ không vừa đâu.
Vâng, thưa quý vị, đã nhận được tín hiệu. Và bây giờ xin mời các trợ lý khoa học mang tất cả những cái bản mẫu điện thoại này để lên trên cái kệ bên này. Xin mời. Quý vị và các bạn thân mến, chúng tôi sẽ mời một giám khảo bất kỳ lên lựa chọn một cái bản mẫu điện thoại. Đầu tiên, mời em chọn điện thoại mẫu. Tuy đã là một huấn luyện viên rèn luyện về trí nhớ rồi, nhưng bạn ấy vẫn đi thi, cần rất nhiều sự can đảm và cái sự quyết chiến quyết thắng ở đây. Đầu tiên chọn số 59. Mời trợ lý khoa học. Và mời Bình, thử thách đầu tiên bắt đầu. Ghi nhớ những mật khẩu đấy và mở được cái mật mã của số điện thoại đó. Không đơn giản chút nào cả. Ngọc Bình có hơi lúng túng ngay lúc đầu. Có lẽ bởi vì bạn là một trong những người đầu tiên. Rất là nhiều áp lực, đèn, đóm, sân khấu thì quá rộng, khán giả thì quá đông. Thực ra là với cái thử thách của Ngọc Bình ấy, tôi vẫn đánh giá đây là một cái thử thách khó nếu mà bạn ấy chinh phục thành công. Bình có mở được không ạ? Hiện nay Bình đang không mở được điện thoại. Nhưng mà thưa quý vị, đôi khi không phải là do bạn nhớ không ra, mà biết đâu trong quá trình chúng tôi set từ cái mô hình sang cái điện thoại thật thì có những cái set nó bị sai. Để cho công bằng hơn với bạn Bình, chúng ta sẽ đưa một cái mẫu điện thoại để bạn vẽ cái biểu đồ. Và nếu như bạn vẽ đúng với lại cái hình mẫu, chúng ta vẫn tính là thành công. Tôi phải cam đoan một điều rằng là chính tôi đã cùng kiểm tra với các cái trợ lý khoa học. Tất cả những cái mật mã là hoàn toàn chính xác. Và có thể là Ngọc Bình trong cái lúc ghi nhớ thì do những tác động phía bên ngoài đã nhớ nhầm. Xin mời. Chúng ta hãy cùng đối chiếu xem nó có đúng hay không nha. Đây là biểu đồ bạn vẽ. Và không trùng khớp. Ngọc Bình bị khớp chứ không phải là bạn ấy không giỏi. Cái bản lĩnh đầu tiên bạn cần phải có đấy. Thưa quý vị, mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Bạn có 3 lần. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với lần mở password thứ 2. Xin mời anh Sâm ạ. Tôi rất muốn, bởi vì tôi luôn luôn là người may mắn. Dạ vâng, mời anh mở hàng. Khi mà bạn làm không được ấy, thì mình mới thấy rằng đấy lại là vấn đề về độ khó của cái phần mà bạn tham gia thi. Bởi vì mình thì mình chỉ nhận định là qua mức độ khó thôi. Đây là điện thoại số 22. Mời bạn. Phần thứ 2 thì Ngọc Bình đã tĩnh tâm lại, trở lại vào thế giới của mình.
sắc. Qua một lần đầu tiên, bạn ấy đã rút ra được một bài học, đó chính là cái khả năng tập trung, bỏ ngoài tai tất cả những cái yếu tố ngoại cảnh khác. Bạn đã vượt qua thử thách lần 1. Bây giờ nếu bạn đúng được lần nữa là coi như thắng. Tôi chọn. Thưa quý vị, tôi phải lựa cái password này. Tôi nghĩ chứ Cát Tường chứ không ai. Dạ, không phải em đâu. Thưa quý vị, đây, nó như thế này. Đây là số điện thoại thứ tự 56. Mời bạn. Xuất sắc. Nhiệm vụ hoàn thành. Ngọc Bình đã làm được và làm chúng tôi không thất vọng. Tiên rất là nể phục những con người không bao giờ đặt ra giới hạn của bản thân và luôn luôn muốn vượt qua giới hạn đó. Thưa quý vị, siêu trí tuệ Việt Nam Ngọc Bình. Wow. Cái điều gì vừa xảy ra trước mắt tôi vậy? Tại sao cái mật mã nó đi theo những cái hình mũi tên như vậy? Rồi bạn nhớ bằng con số hay bạn nhớ bằng cái hình mũi tên? Đối với cái mật khẩu điện thoại này, cái thứ nhất là mình phải nhớ được cái vị trí của từng cái điện thoại nó nằm ở đâu. Cái thứ hai nữa, mình phải quan sát thật kỹ xem những cái nét mà cái điện thoại nó nói là đến con số nào. Rồi sau đó mình sẽ áp dụng những cái đường nét đó, mình tạo thành một cái hình ảnh riêng biệt cho mỗi cái điện thoại như vậy. Sau đó mình mỗi lần mình nhớ thì mình chỉ cần nhớ đến cái hình đó thì mình hoàn toàn có thể mở được cái điện thoại rồi. Nãy giờ cái kết quả bạn làm đã cho thấy cái trí nhớ của bạn cũng như là siêu trí tuệ là một cái năng lực mà chúng ta có thể rèn luyện được. Chính xác. Đúng không anh? Chứ không phải là mọi người sẽ có siêu trí tuệ phải là thiên bẩm đẻ ra là đã có rồi. Không phải, tôi nghĩ rằng đó là sự dung hòa của cả hai yếu tố. Tôi nghĩ là một người bình thường không có nghị lực, không có quyết tâm, không có ý chí thì không thể làm được điều đó. Và một cái thông điệp mà chương trình gửi tới cho tất cả các bạn trẻ, con người ta đôi khi không biết hết khả năng của chính mình. Và nếu như chúng ta định làm, chúng ta muốn làm, chúng ta quyết tâm làm một điều gì đó, chắc chắn chúng ta sẽ thành công. Vâng, thưa quý vị, tất cả những người mà không khuất phục trước những thất bại sẽ là cái người gặp được thành công. Đó là bạn Ngọc Bình. Anh Nam sẽ cho chúng tôi biết cái nhận xét của anh theo cái chiều hướng khoa học. Ngọc Bình ở đây là một cái minh chứng trong rất là nhiều minh chứng cho cái câu nói rằng thiên tài có 99% là mồ hôi nước mắt. Tôi nghĩ rằng là tất cả những cái hình ảnh, mật mã, những cái con đường đi đấy được mã hóa ra thành cái chuỗi số để cho bạn ấy nhớ. Mà Ngọc Bình đã ghi nhớ trong vòng 40 phút cho 800 số liệu này. Nếu mà so với cả thế giới thì đây cũng không phải là một cái thành tích nhỏ và có thể so sánh được với cả thế giới. Tuy nhiên là nếu mà chúng ta nhìn kỹ vào những cái mã mẫu điện thoại thì nó sẽ có một số những cái mã là có vẻ là sẽ trùng nhau. Liệu rằng cái đấy cũng có phải là một cái điều mà làm cho cái cách thức mà bạn ghi nhớ về cái này nó dễ dàng hơn không? Nhưng mà dù sao, cái thành tích và cái thử thách mà bạn đã chinh phục cho khán giả thấy ngày hôm nay cũng hoàn toàn ấn tượng. Và rất là nhiều người cũng phải wow khi mà nhìn thấy những gì mà bạn thể hiện ở trên sân khấu này. Xin cảm ơn những chia sẻ của anh. Và bây giờ thì anh ấy sẽ đưa ra điểm số đánh giá cái độ khó của cái tiết mục này. Xin mời điểm số. Sáu 63 điểm. Thưa quý vị,
Tôi nghĩ rằng là cái điểm số 7 cho bạn về cái độ khó này là phù hợp. Tôi kỳ vọng là sẽ có những cái tiết mục với những cái thử thách mang tính chất là phi thường hơn. Ngày hôm nay mặc dù là chúng ta không có thể đi tiếp cùng với chương trình, nhưng mà tôi nghĩ rằng bạn là một người thực sự rất đáng vinh danh, bởi vì bạn là một trong những người sở hữu siêu trí tuệ bằng cách luyện tập thực sự khó khăn để có được điều này. Và bạn cực kỳ đáng để mọi người vinh danh cho bạn. Cảm ơn bạn đã đến với chương trình. Bạn có lời gì chia sẻ với mọi người không? Tuy ngày hôm nay thì em dừng cuộc chơi tại đây, nhưng mà em cảm thấy rằng mình đã vượt qua bản thân mình. Đó là niềm vui của em. Cảm ơn sự có mặt của bạn ngày hôm nay để tiếp thêm lửa cho tất cả những người đang gặp thất bại trong cuộc sống. Họ hoàn toàn có thể tin vào một tương lai tốt đẹp hơn. Cảm ơn bạn đã đến với chương trình. Thưa quý vị, Ngọc Bình. Chúng tôi xin được cảm ơn FPT Shop là đơn vị bán lẻ điện thoại, laptop và máy tính bảng đã tài trợ đạo cụ cho tiết mục vừa rồi để chúng ta có rất là nhiều cái điện thoại cho nên cùng mở khóa. Và chúng tôi cũng xin được cảm ơn đơn vị tài trợ chính của chương trình, nước tăng lực Compact Cherry. Nước tăng lực Compact, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng gặp gỡ nhân vật đặc biệt tiếp theo thông qua đoạn video clip sau đây. Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam và đơn vị đồng tài trợ Trung tâm Anh ngữ Apex Leader, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Xin được giới thiệu đến quý vị một bạn thần đồng còn rất là nhỏ nhưng mà khả năng của bạn rất là thú vị. Tôi mời quý vị xem bạn có khả năng gì. Trời ơi, Sở dĩ người máy nghe hiểu được tiếng cười là vì con người đã đặt vào trong người máy một cơ quan thính giác. Xin chào mọi người. Con tên là Thế Anh. Năm nay con lên lớp 2. Ui da đau quá. Khoảng 3 tuổi rưỡi là bạn tự đọc chữ. Vài tháng sau đó thì phải rành hơn chị mà đang học trên bạn đó là 3 lớp. Bạn này có một cái đặc biệt là bạn tự tìm hiểu tất cả những gì mà bạn muốn biết. Con sông Nile nó sẽ chảy từ Ai Cập đến Rwanda, kết thúc tại đây. Giống như là thời gian gần đây thì bé quan tâm vấn đề mà tàu Titanic đang bị chìm đó, thì bé sẽ tìm những cái thông tin liên quan đến cái tàu đó để xem. Bạn quan tâm là bạn học chứ mình không có ép được hay là mình có thể cản. Tôi vui mừng là bé có trí nhớ rất là tốt. Cái nước nào mà nó đi vòng quanh thế giới, nó lấy đảo nhiều nhất? Anh, nó lấy đảo Cayman nè, lấy đảo Falkland nè, South Georgia, Tristan da Cunha với lại mấy đảo Ascension, nó cũng đều của anh luôn. Kinh chưa? Bé Thế Anh cho cô những cái bất ngờ và những kiến thức mà em đã có so với những cái bạn của lớp 1. Bây giờ bạn học toán là ở cái trình độ khoảng lớp 7 rồi. Toán học ở lớp 2 thì sẽ không làm cho bạn quan tâm nữa. Bé thì rất là hiếu động nên thích những cái môn vận động giống như là bóng rổ. Bạn Thế Anh thì bạn có những cái mục tiêu chinh phục rất là lớn, và chiến thắng mới thôi. Đến với cái chương trình siêu trí tuệ Việt Nam là một cái sân khấu nó lớn hơn rất là nhiều. Và để xem con chinh phục được đến mức nào ở cái chương trình này. Thưa quý vị, thần đồng 7 tuổi, bạn Thế Anh. Chào chú Trinh Thành. Trời ơi, Dễ thương với ta, trời lịch sự với ta. Chào chú. Ủa hình như bạn con là trái địa cầu mà sao không đem theo? Có không? Có không? No hả? Giờ chú Thành mang trái địa cầu ra cho con nha. Ok. Cho đòi quả địa cầu. Đây.
Cảm ơn chị trợ lý. Rồi đây đồ chơi của con đây. Con đứng qua đây nè. Con mê quả địa cầu này lâu chưa? Lâu mới mê. Lâu mới mê rồi. Nhưng mà tại sao mà răng con đâu hết trơn rồi, mất hết trơn rồi hả? Răng con đâu rồi? Mà sao chú đi đâu con đi đó vậy? Con đứng đây nè, con đứng đây để cho mọi người thấy con đi nè. Con có biết chú là ai không? Dạ không biết. Chú là ai? Chú là chú gì? Chú là chú Văn Thành. Con coi chương trình gì mà con biết chú? Dạ con coi chương trình Nhanh Như Chấm Nhí. Ngon à. Rồi bây giờ nè, con cho chú biết là trên cái trái này có bao nhiêu nước? Đảo nữa đúng không? Cũng Rồi, tính ok, đảo. tính đảo luôn là nhiêu con? 273. 273. Bây giờ Tóc Tiên lên đây. Cô chỉ đại nước cũng được, khu vực cũng được. Cô hỏi cháu trả lời cho cô nghe. Chào con. Chào cô. Cô tên là cô Tóc Tiên. Con chào cô đi. Tiên. Chào cô Tiên đi con. Chào cô Tiên. Rồi mình bắt tay một cái. Hình như Thế Anh sống trong một thế giới riêng của bạn ấy. Một thế giới đầy màu sắc của trẻ con nhưng mà cũng rất là đặc biệt. Rất là vui được gặp con ngày hôm nay. Bây giờ cô biết là con rất là yêu cái quả địa cầu này. Nhưng mà cô không biết một cái gì về cái quả địa cầu này hết. Bây giờ con giúp cô đi nha. Cô muốn con kiếm cho cô nước Uruguay đi. Trời, cái nước gì mà ác đảng vậy mà khó dữ vậy. Cô thiệt. Ủa tròn ra rồi hả? Ủa thiệt hả? Thiệt không? Uruguay chính xác. Nhỏ chút xíu như đây thôi. Bây giờ hộ cái nước này khó mới ghê. Con kiếm giùm chú Thành Ả Rập Saudi. Hả? Này Ả Rập Xê Út mà, chứ đâu phải Ả Rập Saudi. Thì Ả Rập Xê Út với Ả Rập Saudi có gì khác nhau đâu. Nó hỏi ngược lại mình có gì khác nhau. Đó, hỏi chi Sao để cô cho cứ bị dám cãi xấu con? hổ. Hồi nãy bạn hỏi đảo thì giờ cô hỏi đảo. Đảo ship. Ship hả? Trời ơi. Ủa sao lại vậy? Ủa sao chút xíu vậy mà mình nhiều khi mình còn không thấy được cái Ủa chữ sao đảo lại ship vậy? luôn Sao á. lại vậy? Vậy con kiếm giùm chú Thành đảo Phú Quốc. Đâu con biết ở đâu. Đây nè chứ đâu. Thiệt hả? Biết luôn. Thiệt đó chị, thiệt. Ghê gì? Hết cái em hết vốn để hỏi rồi đó. Thế Anh thật sự là một đối thủ đáng gờm. Xấu hổ thiệt. Thôi chứ. bây giờ cảm ơn con đã cho mọi người thấy cô xin được phép về chỗ. Tại cô cảm thấy không Cô đủ nên vốn về. liền. Cô nên về. Con ơi, lát nữa có cái chú bên chú cho thử thách nhức đầu luôn á. Nếu mà con thi với chú con chịu không? Chú cho đề con nha, thử nha. Nha, chịu không? Nha, ok. Thử thách địa cầu siêu không gian. Mỗi vị giám khảo sẽ tùy chọn một bản đồ quốc gia hoặc vùng lãnh thổ bất kỳ trong số 200 quốc gia và vùng lãnh thổ được trình bày dưới dạng thảm thực vật. Nhiệm vụ của người khiêu chiến là tương tác trên ứng dụng quả địa cầu không gian để xác định vị trí của quốc gia hoặc vùng lãnh thổ tương ứng. Chính xác 2 trên 3 lần. Thử thách thành công. Vâng, thưa quý vị, và sân khấu đã được set up. Hiện nay trước mặt quý vị là 200 quốc gia lớn nhỏ trên thế giới. Sẽ có những cái đất nước mà chúng ta chưa hề nghe tên luôn, chứ đừng có nói tới mà biết được cái bản đồ của nó. Và tôi đố cái này mới ghê, nhìn vậy thôi chứ không biết đâu. Đố cô Tóc Tiên, chú Lại Văn Sâm với cô Vũ Cát Tường. Nước nào nó có vẻ đắc thắng? Nước nào Thế Anh? Thế Anh gợi ý đi, Bây giờ gợi ý Thế nha. Anh gợi ý đi. Thế anh cho chú Thành một cái gợi ý thử coi. Coi mọi người biết không? Nước rộng lớn nhất thế giới. Rộng Nga. lớn nhất với Nga. Con đưa cái đó dễ quá à. Con phải đưa cái gợi ý nào nó lấp lửng, con đưa cái đó nó dễ ẹt à. Yeah. Thấy là với một cái bạn nhỏ 7 tuổi thì đây là một cái năng lực mà mang yếu tố bẩm sinh nhiều hơn. Mời con trai lên ghế khiêu chiến đi.
Cái quả địa cầu này quý vị thấy rất là khó để hình dung. Nó không giống như cái quả địa cầu mà mình đã vẽ sẵn các biểu đồ quốc gia, đúng không ạ? Chỉ dựa vào thảm thực vật, bạn phải banh ra thế nào đó, bạn dán vào cho chính xác trùng khớp thì mới được tính là thành công. Thì bây giờ là 200 cái xanh lá cây này ráp vô một cái mảng lớn xanh lá cây đó, mà chính xác vĩ độ, kinh độ là vấn đề đó con. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với điểm số mà các ban giám khảo đánh giá độ khó của tiết mục của bé Thế Anh. Cũng là 4 điểm. Cứ hỏi vì sao đưa 4 điểm ạ? Ra thì cái nhận diện các quốc gia thì đây không phải lần đầu tiên. Tôi đã từng được chứng kiến các bé tuổi cũng thế này cũng đã có thể nhận diện được. Nhưng ở đây nó có thêm cái phần thao tác ở trên kia mà anh Trấn Thành giải thích kìa cả. Đấy, cái khó là cái đấy nữa. Và tôi nghĩ rằng là có một cái gì đấy thiên bẩm thì cái đấy là cái cực kỳ hiếm và khó thấy ở những đứa trẻ bình thường. Dạ vâng. Em cùng quan điểm với lại anh Sâm là những cái gì mà kiến thức mà bạn ấy nhập vào đầu bạn ấy và nhớ lại và lưu trữ trong cái bộ não của bạn ấy đa phần là đến từ cái thiên bẩm, và sau đó đến từ cái sự yêu thích đặc biệt đối với kiến thức nói chung. Cho nên là về cái độ khó, cái thang điểm 4 là cái thang điểm nó phù hợp nhất đối với lại Thế Anh. Con trai nói chú Thành nghe và mọi người nghe coi, đối với con thì theo con cái thử thách này dễ hay khó? Con thấy nó bình thường. Đó. Thấy ghét không? Thường. Xứng đáng để được cho con số điểm cao là bởi vì em bé này còn nhỏ, quá nhỏ. Với cái khối lượng kiến thức chúng ta sẽ nhìn thấy đấy, không chỉ là bản đồ của các quốc gia, còn tên của các quốc gia nữa. Đúng và rồi. thậm chí là cái năng lực mà các bạn ấy sẽ phải định vị không gian và để dán được vào trong Đúng cái phần rồi. mềm kia. Và tôi Nó còn mới biết khủng là đó. thế anh có thể còn cung cấp được thêm cho ban giám khảo và quý vị khán giả những cái thông tin mà liên quan đến những cái quốc gia mà các vị sẽ chọn nữa. Con, có phải là con nhớ mấy cái này? Thường thì con nhớ giống như là ví dụ như cây chổi hay là con khủng long hay là cái gì không, đúng không? Không có. Chứ con tự con nhớ vậy thôi đó hả? Nhìn vô là nhớ, học thuộc vậy luôn đó hả? Dạ. Đây là khả năng thiên bẩm, thưa quý vị. Và thưa quý vị, bây giờ xin mời giám khảo Vũ Cát Tường lên chọn cho tôi một đất nước. Nó khó thiệt khó coi. Kiếm cái nước nào châu Phi mà kỳ cục cho anh. Trời ơi anh ơi, Đừng có lấy nào dễ quá nha. em thấy mấy cái này giống mấy cái tiêu bản ngày xưa coi trong cái niễn gì mà. Anh coi này. Trời ơi, nó có những cái quốc gia vậy làm sao mà hiểu được trời. Ok. Hiểu không? Hiểu. Ê, thưa quý vị, tôi giám khảo Vũ Cát Tường có một cái âm mưu khủng khiếp. Nói nhỏ thôi nghe, đừng cho đứa nhỏ nghe. Tại sao em chọn cái này? Thứ nhất là cái nước này nó quá lạ, em chưa bao giờ nghe tới luôn. Tôi cũng chưa biết. Thứ hai nữa là Tường nghĩ là Tường sẽ làm khó em bé này một chút, bởi vì chọn cái mảng xanh lá cây mà nó không có một cái hình thù cụ thể. Và nó cũng không có giáp một cái gì hết. Đúng. Bạn phải cho tôi thấy được cái mà tôi không biết, thì mới thấy được cái hay của bạn. Đây con trai, mời con bắt đầu. Rồi con lên con rap đi. Thưa quý vị, từ từ, trời ơi, nó làm cái gì vậy? Ôi. Trời ơi. Không những là cái trí nhớ không gian của bạn ấy tốt, cái năng lực, cái trí nhớ học thuật của bạn ấy về địa lý cũng tốt. Bên cạnh đó thì tất cả những cái kiến thức này nó còn được sâu chuỗi lại trở thành hệ thống. Thưa quý vị, bây giờ đọc lại kỹ thì mới biết là nước Zimbabwe. Zimbabwe không biết nằm ở khu vực nào luôn. Con ơi, nước này là nước nằm ở châu nào? Dạ châu Phi. Thủ đô của nó là gì? Harare. Có giáp biển không con? Dạ không. Còn nói gì nữa? Thử thách đầu tiên thành công. Tóc tiên ra đời khó lên gì đâu.
qua đây đi. Tóc Tiên nó chỉ cái hình hỏi anh ơi cái này là cái gì vậy? Tôi trả lời đơn giản, ai biết. Anh Thành. Ê cái này khó nè. Khó. Cái này cũng khó nè. Chọn cái nhiều mụn ruồi nhất đi. Rồi Chơi. Cảm ơn em. Thưa quý vị, đất nước mà Tóc Tiên chọn có một cái bản đồ thiết là đẹp, xuất sắc. Đố con nước này nằm ở đâu? Cầu Đại Dương. Cái Cầu Đại Dương. Cái- Cầu Đại Dương. Cầu Đại Dương. dán được rồi mới nói chứ đừng cái Châu Đại Dương thưởng khè tôi. Ok. Ok. Gì đơn giản như đang giỡn vậy? Sao lẽ vậy? Con nói một vài thông tin về cái đất nước này đi, cô không biết nước này luôn á. Cái nước gì vậy con? French Polynesia. French Polynesia là nước gì con? Polynesia thuộc Pháp. Nhưng mà cái nước này nằm ở châu nào vậy? Châu Đại Dương đó. Châu Đại Dương hả? Ủa chú nhớ châu Âu, châu Mỹ, châu Úc, châu Á, châu Phi. Sao lại cũng có cái châu tên là châu Đại Dương cả? Châu Úc là châu Đại Dương. À vậy hả? Thấy chưa? Hỏi làm gì? Vậy có cái châu nào khác ngoài châu Đại Dương đó mà hai chữ không? Nè châu Á là châu Âu. Châu Nam Cực. Yeah. Giỏi. Vậy đố con có châu Bắc Cực không? Không có. Đố con châu Đốc nằm ở khu vực nào? Con biết châu Đốc không? Không biết hả? Làm sao con biết được? Chừng nào con lớn lên con cúng đi rồi con biết. Thì sau cái thử thách đầu tiên thì Tường thật lòng mà nói thì Tường cũng không ấn tượng lắm. Với thử thách đầu tiên thì thực sự là 50-50. Trường hợp của Thế Anh thì Tiên cũng đã thấy nhiều ở những bạn nhỏ 5-6 tuổi khác rồi. Cho nên là với thử thách đầu tiên thì cũng chưa hẳn là thuyết phục Tiên đâu. Chúng ta có thể tăng độ khó lên để cho Thế Anh thể hiện được cái tài năng của mình. Thay vì là những cái hình thảm thực vật này, Thế Anh có thể nhận ra được chỉ bằng những cái đường nét rất là đơn giản. Vâng, và chúng ta sẽ xem là Thế Anh có thể nhận ra từ những cái đường biên vẽ về quốc gia đó chỉ bằng những cái nét đơn có thể là dán được vào bản mô phỏng quả địa cầu của chúng ta ở trên kia hay không? Cái này thì lên được 60-40. Thưa quý vị, như vậy là theo ý của anh Nam, chúng ta sẽ không cho cái màu của thảm thực vật nữa, mà chỉ cho những cái đường biên, ranh giới của cái quốc gia đó thôi. Và cái bạn nó cũng không hề có cái tên quốc gia luôn. Để xem bạn nhỏ có biết được đất nước đó là đất nước nào hay không, đúng không ạ? Dạ vâng. Mời tổ đạo cụ cho chúng tôi hiện trường. Bản đồ thảm thực vật của 200 quốc gia và vùng lãnh thổ sẽ được chuyển đổi thành bản đồ tối giản. Trên bản đồ chỉ còn duy nhất đường biên giới và không có bất kỳ thông tin nào để xác định được tên quốc gia hoặc vùng lãnh thổ đó. Thưa quý vị, bây giờ bản đồ của chúng ta chỉ còn như thế này mà thôi. Không còn màu sắc, chẳng có thông tin. Dĩ nhiên độ khó sẽ tăng lên gấp nhiều lần. Vì vậy cho nên chú Thành sẽ dành cho con 10 phút để con đi xem qua tất cả các quốc gia một lần, để con hệ thống lại, con nhớ lại trong đầu của con. Mời con trai. Thế Anh dường như khá tự tin với thử thách nâng cấp lần này. Cậu bé di chuyển khá thông thả với tâm lý vô cùng thoải mái. Nhưng đối lập với không khí đó, ban cố vấn dường như khá căng thẳng. Nó không còn tên quốc gia nữa. Ví dụ như là sa mạc hay là chỗ đồi núi nó thể hiện nó khác không? Em lại nghĩ ngược lại chứ. Khó hơn chứ em. Tại vì ví dụ như nó biết cái đất nước đó là gì thì nó sẽ biết nằm ở châu lục nào để nó dán lên. Đằng này nó không biết tên nước, nó phải nhớ. Nhưng mà Tường nó đúng là
với cái hình phác thảo vẽ như này thì dễ nhận ra hơn. Thì em thấy vẫn chưa thuyết phục được em. Thảm thực vật và sau đó thay đổi thành thể nhị nguyên, nghĩa là chỉ có trắng với đen, thì Tường lại thấy là nó lại dễ hơn. Tại vì khi mà thông tin nhiễu của bạn ít hơn thì cái thông tin của bạn nhận được nó rõ ràng hơn chứ, đúng không? Không có nha, trắng đen thực sự nhìn rất là khó và thử thách hơn rất là nhiều. Và đối với một đứa trẻ, cái việc mà khiến các bạn ấy ghi nhớ nhiều nhất đó là màu sắc và hình ảnh về thị giác. Vì vậy mà khi mà bạn làm mất đi cái màu xanh mà trong mặc định trí não của bạn ấy rồi á, thì đó là thực sự là một thử thách. Con trai ơi, xong rồi phải không? Ha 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 ha. Em đã có trò chơi mới. Cô Vũ Cát Tường, cô cười vụ gì? Xin hãy cho cháu biết. Với em thì cái thử thách này nó chưa thuyết phục em. Ví dụ Tường nhỉnh này thể hiện ra ngay nó là một cái cánh chim. Nếu như mà em bé này học thuộc lòng thì nó sẽ nhìn ra được rõ hơn nữa về mặt hình học. Cho nên là để thêm vô cái phần của anh á, thì em có một cái ý này. Em muốn là thử thách thứ nhất cô dành cho con là cái tính phản xạ của con. Có nghĩa là cô sẽ lấy cái bất kỳ một cái nào đó, cô cho con coi 2 giây, cô rút lại liền, coi là con có đoán được cái đó hay không. Và thứ hai là cô sẽ lấy ra 5 nước bất kỳ, cắt làm đôi, và con phải làm sao để mà ghép lại nó thành có nghĩa chẳng hạn, thì cái đó nó mới thuyết phục. Cái này thì thực sự là ác rồi đó. Cái này là các cô chú quá ác đối với Thế Anh rồi. Không phải là Tường hành thí sinh đâu, nhưng mà Tường muốn khán giả phải thấy được cái đặc biệt của em bé này không phải chỉ là ghi nhớ. Để anh hỏi cháu coi nó có đồng ý những gì em nói không? Con trai, giờ cô Tường nói nó dễ quá, không làm khó được con, thì bây giờ cầm cái hình quẹt qua 2 giây, có biết nước nào nha. Với lời thử thách bất ngờ từ giám khảo Vũ Cát Tường, liệu Thế Anh có tận dụng được cơ hội này để chứng minh bản lĩnh vượt bậc của mình? Đôi cái bản đồ con phải ráp, con biết nước nào nha. Chơi cắt đuôi luôn. Được, chơi. Ok. Có vẻ khẩu khí kha quá ha. Tường rất biết cách làm khó thí sinh. Nhưng mà nghĩ đi thì cũng nghĩ lại là đây là cuộc thi mà. Bạn đã chấp nhận những thử thách thì bạn phải thử thách cho tới cùng. Rồi, Ok. Chọn đi, chọn đi. Tường cũng hơi hoài nghi, nhưng mà cũng rất đầy hy vọng với Thế Anh. Hy vọng là thử thách mà Tường đưa ra không làm khó Thế Anh nha, mặc dù là rất khó đấy. chuẩn bị, bây giờ chúng ta bắt đầu thử thách. Ông được coi trước nha. Nhắm mắt lại. Để 1, 2, 3 mới mở ra nha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kosovo. Wow, Kosovo. Ok, coi. Đúng không? Đáp án là Kosovo. Tường luôn chọn những quốc gia mà Tường không biết. Tường không biết luôn thì mới gọi là bạn thuyết phục được tôi chứ. cái này không đủ nhanh để tôi. Anh đừng cho anh nhìn. Đây, đơn giản thấy không? Không có một hình thù gì hết, tròn đây. Mọi người hồi nãy cho 3 giây, bây giờ rút lại 1 giây thôi. Chuẩn bị nha. Ác ghê luôn á. Mới gọi là siêu trí tuệ chứ. Con ơi, chuẩn bị nha. 1, 2, 3. Trời đất quỷ nhỏ thần chưa kịp ơi. nhìn luôn. Lesotho. Trời ơi. Đấy. Tới cái thử thách lần thứ 3 này thì Tiên mới bắt đầu cảm thấy là con bé này không đùa được đâu. Nữa đi. Thử thách cái gì dễ ẹt. Bây giờ nửa giây thôi. Ghét quá, không tin. Tôi không tin. Gì nó phải có một cái gì nó giá của nó. Nhìn nè con, nhìn nè. Ui. Nước gì? Montenegro. Khủng khiếp. Với Thế Anh cái độ tuổi đó thì Tường không có lời giải thích nào nếu như bạn ấy không bẩm sinh là được như vậy. Anh Nam chọn một tấm cho đi thử anh. thách này để cho tôi giúp anh Thành một chút nhá. Dạ vâng. Kiếm cái nước nào khó thì khó. Các cô nâng cấp hơn một chút cho nên là chú cũng nâng cấp. Bây giờ chú sẽ chỉ cho con xem được gọi là phần ở phía trên, dạ vâng. phần ở phía ngang bên này và phía dưới bên này thôi. San Lucia. Đáp án là
Chính xác. Bản thân cái người mà cầm thử thách còn chưa nhớ rõ luôn là mình đang lấy thử thách của đất nước nào, của vùng đất nước nào nữa, huống chi là cậu bé này. Một giây thôi nhớ ngay lập tức, hoặc là một nửa của tấm bản đồ thôi nhớ ngay và nhận ra ngay lập tức liền. Ảnh cắt có tầm 1/3 thôi đó, mà nó vẫn nhìn ra Nó được. có một cái góc nhỏ Chút thôi. xíu à, em tâm phục khẩu phục chưa Tường? Thôi bây giờ em khỏi thử nữa. Cho tôi một nước, cho tôi một nước. Trời ơi, con đụng cao thủ rồi. Cái nước này là rất khó này. Cái nước này là rất khó là bởi vì cái nước này là nước ngày xưa tôi học 1 năm dự bị tiếng Nga ở đấy. Nha anh Sâm cho em một thiếu nha anh Sâm. Cái nước này mới là nước khó này. Đây rồi. Đây rồi. Đây, đưa cái màu trắng này. Đó, để đưa cho che anh Sâm. lại, che lại. Chuẩn bị Nam. Tên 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 tên. Nhiều đó thôi, nhiều đó thôi. Bắc Triều Tiên. Nhìn lại nhá, nhìn lại nhá. Cẩn thận lại, cẩn thận. Tên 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 tên. Nepal. Armenia. Wow. Trời ơi, để gì? Armenia. Đây là một thử thách khó. Là bởi vì là ngày xưa ấy. Tại vì là cái chiều đúng nó là như vậy. Chú đường tại chú đưa ngựa. Chú đưa ngược à? Tại vì nó hình ngang, chú Sâm chơi đưa dọc. Tao không hiểu là cái gì. Nhưng mà cái nước này là nước cực khó và rất ít người biết là bởi vì ngày xưa nó thuộc về Liên Xô, một trong 15 nước cộng hòa của Liên bang Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết mà ngày xưa chúng ta hay gọi là SCCR. Cho nên là rất là khó, ít người, thậm chí người lớn ít người biết đến cái đất nước này. Em chưa biết luôn. Em không biết là chắc rồi. Không, em chỉ biết Hàn Quốc thôi. Rồi. Không, cho em thử lần được không? Nè, con của tôi không phải là trò giải trí của các người. Cho em mượn cái gì để em Đây. thử. Đây, mời con. Bhutan. Nó có chút xíu vậy nè. Rồi cô Tường chịu chưa? Chịu chứ không cần cắt luôn, không cần giới hạn 5 đất nước luôn. Thuyết phục. Cái tốc độ kết nối giữa cái năng lực nhận diện về mặt thị giác với cả là cái trí nhớ dài hạn của bạn ở trong đầu rất là ấn tượng. Làm cái này, tôi đố thằng nhỏ biết. Đừng có giỡn với Trấn Thành. Cười. Trời, giống như là nó cười vào mặt mình vậy. Đây. Đố con nước gì? Vatican. Trời. Đây. Đố con nước gì? Vatican. Đã nói là đố làm cái gì? Đang cười chú Thành kìa, đang cười chú Thành kìa hả? Chấp cả chú Thành nhá. Vẽ thêm nó cũng không làm khó nó được. Không, bây giờ thử ghép hai nước lại được không? Nó nhận ra được. Thôi, tôi thấy được rồi. Đây không phải là luyện tập mà đây là do cái cấu tạo của bộ não nó khác so với người thường, thì em bé này mới làm được điều đó. Con quá giỏi nha, con quá giỏi luôn á. Chúc mừng con. Thưa quý vị, con gì để nói nữa. Thế Anh 7 tuổi, siêu trí tuệ Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, từ nãy giờ chúng ta đã thấy được những khả năng gọi là siêu phàm của một bạn nhỏ chỉ mới 7 tuổi. Chắc là coi tới đây, quý vị, giám khảo, khán giả cùng tất cả những người đang theo dõi truyền hình đang suy nghĩ là chắc là ba mẹ bé rất là hạnh phúc và tự hào khi có một cậu con thần đồng như vậy, phải không ạ? Mời quý vị cùng theo dõi đoạn clip sau đây. Có người ta nói gọi con là thần đồng, nhưng mà bố không tin cái đó là nó mang lại cho con hạnh phúc. Hồi trước con cho bố con quốc gì ta nhờ bố không biết hả? Bạn này bạn học nhanh và bạn nhớ nhiều cái lĩnh vực. Chắc là tất cả các bậc phụ huynh là đều cảm thấy vui vì cái điều này. Nhưng mà ở đằng sau đó là nó rất là mệt. Tại vì nói thẳng đó là bạn không được bình thường. Gia đình có đưa bạn đi gặp một bác sĩ nhi khoa chuyên về tâm lý, thì cũng nói bạn là cái dạng phát triển sớm, nên cũng có khuyên gia đình là cho đi học các cái môn để nó phát triển về trí tuệ và nó tập trung vô đó, chứ không là
đi theo hướng lệch lạc. Gần 4 năm rồi là đưa đón bạn đi học. Ngoại ngữ thì mình cho đi học cũng tương đối là xa, đi hơn 10 cây số, toán học cũng vậy. Em thường xuyên không tập trung vào giờ học của cô. Trong khi cô giảng bài thì em lại không lắng nghe ở dưới, có khi thì lại làm dài trên bàn. Bạn biết hết rồi, thầy cô cứ giảng đi giảng lại thì bạn phản ứng bằng nói có nhiêu đó nó hoài, còn nản rồi. Thì mỗi ngày thì mình đều dẫn bạn đi học sớm hơn khoảng 15 phút vào lớp để mình nói chuyện với bạn, để động viên bạn cho bạn có cái hứng thú để đến lớp. Thầy Anh ơi! Thầy Anh! Thầy Anh! Khó lắm, làm cha nhiều trái đắng, làm cha dạy con khi con đi sai đường, nhiều vui buồn bên con ơi. Chào mọi người. Trời ơi, thôi, con không làm cái trò này nữa. Có những lúc mình mong cho là bạn bình thường như một đứa trẻ khác thì cái việc nuôi dạy nó dễ hơn rất là nhiều. Đi nơi nào, tình cha là mãi mãi, rồi sau này con lớn, rồi sẽ làm cha như cha yêu con. Bố không bao giờ ép con phải học hay là làm cái việc gì mà con không thích. Bố chỉ mong là con hạnh phúc với cái điều mà con cảm thấy là mang lại hạnh phúc cho con. Bố yêu con. Sao vậy? Hả? Hình như con không vui với cái clip này hả? Hả? Thế anh nói chú Thành nghe coi, ra con đứng dậy nè. Thế anh đi, con nói cho Thành nghe coi. Con xem cái clip này con không vui hả? Hả? Không vui. Tại sao không vui? Cho chú Thành nghe coi lý do gì mà không vui về clip này. Nói chú Thành nghe đi, tâm sự mà nghe đi. Hả? Con suy nghĩ sao nói chú nghe thử coi nè. Đây, suy nghĩ sao nói chú Thành nghe thử coi. Sắp khóc rồi. Ok, thưa quý vị, nếu như mà tinh ý thì từ đầu chương trình đến giờ quý vị thấy là bạn không bao giờ ngồi yên. Khi nó xem cái đoạn clip, có những cái gì mà bé nó không có hài lòng, chắc chắn là sẽ có những cái điều mà làm nó cảm thấy hơi chạnh lòng. Thì tất cả những cái cảm xúc đó nó vận hành qua những cái động tác cơ thể như thế này. Thế anh không giỏi về giao tiếp. Em sẽ không biết làm sao để nói ra cái suy nghĩ của mình. Vì mình cảm giác là tại sao mọi người không hiểu tôi. Xin mời bố của bé lên sân khấu ạ. Xin mời anh. Con ơi, qua đây. Mời anh qua đây. Thưa anh, cho tôi hỏi là anh ơi, không sao cứ để bé nó tự do chút xíu. Anh giới thiệu một tí với mình đi. Thì lên đây rồi thì là chắc là biết là bố của bạn Thơ Anh rồi. Thơ Anh thì hồi nhỏ là 1-2 giờ sáng là không có ngủ. Thường là cứ buổi tối là ảnh là bắt đầu ảnh quậy, khua chân, múa tay, nói một mình thôi. Nhưng mà sau đó cũng tìm hiểu thì mình biết được đó là cái cách mà cái bộ não nó ghi nhớ. Gặp bác sĩ nhi khoa thì họ cũng có tham vấn một chuyên gia bên Pháp á, là nói là một cái dạng phát triển sớm. Nếu mà mình không có cái hướng mà mình điều chỉnh thích hợp á, thì nó sẽ gây ra những cái tâm lý và ức chế cái thứ nữa. Mà đa phần là các bậc phụ huynh đều mong con mình trở thành một người đặc biệt hơn, một người nổi trội hơn, một người cá biệt hơn. Nhưng khi mà bạn ở trong cái câu chuyện của họ thì thật sự cái điều đó nó rất ám ảnh và thật sự rất cảm động. Thưa quý vị, khi mà định nghĩa nhanh là phát triển sớm thì có nghĩa là cái khối lượng thông tin chạy trong não của bé nó có một nguồn năng lượng lớn đến mức độ nó cần phải được phóng thích ra ngoài. Tại vì nó không diễn đạt giỏi bằng ngôn ngữ nói, nên nó cần phải được phóng năng lượng ra ngoài. Thì không phóng được bằng cách nào khác thì bằng động tác cơ thể, tay chân. Cái thứ nhất, đầu óc và tư duy của bạn ấy quá nhanh. Và những cái chương trình học ở trên lớp bây giờ ấy không trở nên là thách thức và hứng thú đối với bạn ấy nữa. Và cần phải có những cái chương trình nào đấy mà kích thích cái sự phát triển trí tuệ của bạn ấy. Có thể là ngoại ngữ, có thể là các cái hệ cốt khác, ví dụ như là hội họa, âm nhạc. Tức là cùng một lúc bạn ấy có thể tư duy được với rất là nhiều hệ mã hóa khác nhau ở trong đầu. Cái thứ hai nữa là đối với cả những cái bạn như thế này thì khi ngồi một chỗ các bạn sẽ cảm thấy bồn chồn lắm.
Thường chúng tôi sẽ có một cái quả bóng cao su, mình gọi là quả bóng stress ấy. Tức là khi mà chúng ta cảm thấy bồn chồn thì chúng ta bóp vặn cái quả bóng đấy, giải tỏa cái năng lượng ra. Thì lúc đó chúng ta ngồi yên ở một chỗ, bóp vặn quả bóng, cảm thấy an tâm. Khi mà cho bạn này đi học về toán mà bạn xả năng lượng vô toán và ngoại ngữ thì nó sẽ dần dần nó giảm xuống. Nhưng mà có những lúc là học mà nó quá dễ đi thì hầu như nó cũng không có giảm được nhiều. Nhưng mà đặc biệt ở bạn học cái toán này là người ta dạy theo cái mức độ mà bạn học tới, cho nên là rất là thích. Trình đó thì bạn đã học xong một nửa tương đương toán lớp 7. Thì anh là một bạn tài năng. Và tôi nghĩ rằng là cái thử thách ngày hôm nay có thể còn chưa khám phá hết tất cả những cái khía cạnh tài năng của các bạn ấy. Và cái năng lực toán học đó thì hôm nay chúng ta không kiểm tra được. Nhưng mà đúng là ở Việt Nam của chúng ta chưa có nhiều cái cơ sở mà giáo dục sớm phát triển tài năng cho bạn ấy. Có một cái xu hướng giáo dục mới, đấy là homeschooling. Thì hình như cái cách thức đấy là cái cách thức mà anh đang đồng hành với con. Tôi nghĩ rằng hướng đấy cũng là một cái hướng tốt cho Thế Anh phát triển sau này. Yếu tố thiên bẩm là món quà, nhưng mà nó sẽ chỉ trở thành tài năng nếu mà chúng ta đầu tư thời gian, tâm huyết và được luyện tập bằng một cái phương pháp đúng. Có vẻ là từ khi có bạn anh stress hơn nhiều đúng không? Dạ, mình Cái vết hằn trên trán này của anh là có trước hay sau khi có bạn vậy? Chắc cũng hồi xưa thì nó có rồi, nhưng mà chắc giờ thì nó nhanh hơn. Dạ vâng. Nhanh hơn do cái cậu này. Dạ vâng. Hồi nãy tôi rất là cảm động ở một cái câu nói mà anh nói là tôi ước gì con tôi bình thường như bao nhiêu người khác. Đúng là không ai lựa chọn được cái cá tính hay là cái trí tuệ khi mình được sinh ra. Và chắc là anh cũng phải vất vả một chặng đường dài nữa để lo cho bạn. Bởi vì anh biết không, có những món quà được ban cho mà không phải món quà nào cũng được ban một cách miễn phí cả. Dĩ nhiên sẽ có những cái giá phải trả. Nên bây giờ anh cứ đầu tư đi, rồi mai mốt anh sẽ gặt hái. Cố lên anh nhé. Cảm ơn Tôi anh. có một cái lời muốn nhắn nhủ anh như thế này. Muốn con hạnh phúc, như trong clip anh có nói, đầu tiên bố mẹ phải hạnh phúc đã. Và bố mẹ hạnh phúc thì cần phải nhìn nhận cái vấn đề của con mình theo những cái chiều hướng tích cực. Anh thấy con của chúng ta là đang rất là hoạt động rất là nhiều, không ngồi yên được một chỗ. Nhưng mà mặt mạnh của cái việc hoạt động rất nhiều, không ngồi yên được một chỗ là gì? Cháu luôn luôn tràn đầy năng lượng, cháu luôn luôn cảm thấy vui vẻ, hứng khởi. Để làm ông bố bà mẹ của những bạn nhỏ như thế này thì thật sự không phải là một điều đơn giản. Và xin cảm ơn anh đã rất là cố gắng trong những năm vừa qua để mang đến đây, thưa quý vị, một siêu trí tuệ Việt Nam. Và bây giờ cảm ơn anh đã đến với chương trình. Và bây giờ sẽ là điểm số mà giám khảo chuyên môn Thành Nam dành cho bạn nhỏ. Xin mời giám khảo. Thưa quý vị, điểm độ khó mà giám khảo chuyên môn dành cho bạn là 8 nhân với 12 từ ba vị giám khảo còn lại là 16 điểm. Chúc mừng bạn nhỏ. Vì cái tính đa nhiệm của cái tiết mục này, thế anh vừa phải có năng lực tư duy không gian, phải có cái năng lực nhận diện tốc độ xử lý hình ảnh nhanh và cái năng lực liên kết với trí nhớ dài hạn của mình. Vì vậy, điểm độ khó cho tiết mục này là 8 điểm. Và thưa quý vị, vì bạn dưới 15 tuổi nên bạn sẽ nhận ngay một học bổng trị giá 400 triệu đồng đến từ Trung tâm Anh ngữ iPass Leaders. Và bạn sẽ nhận được một huy hiệu vinh danh và chính thức gia nhập là thành viên tiếp theo của siêu trí tuệ Việt Nam. Xin mời Vũ Cát Tường và Tóc Tiên lên sân khấu trao tặng quà cho bạn. Xin mời. Chúc mừng con. Cúc hơi bị nặng con rồi, dơ lên, dơ lên. Thưa quý vị, siêu trí tuệ Việt Nam nhỏ tuổi nhất cho đến thời điểm này. Một tràng pháo tay cho Thế Anh. Mời con tiến về đài vinh quang cùng với bố. Một lần nữa thưa quý vị, siêu trí tuệ Việt Nam Thế Anh.
Quý vị và các bạn thân mến, tạm chia tay với những tài năng mà Thế Anh đã mang lại cho chúng ta. Chúng ta sẽ đến với tài năng tiếp theo sau vài phút giải lao quý vị nhé. Chúng tôi sẽ quay trở lại ngay đường chuyên kênh nhé. Nước tăng lực cam bát hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn. Và bây giờ chúng ta cùng xem đoạn video clip sau. Xin mời. Sóc Sơn không chỉ có sân bay Nội Bài, không chỉ có truyền thuyết thánh gióng, mà còn có đủ khả năng sở hữu trí tuệ để trở thành một cầu truyền hình của cả nước. Đó chính là nơi mà mình sinh ra và lớn lên, và hiện tại mình đang là sinh viên năm thứ 2 của trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Hoàng nhà mình tầm 2 tuổi rưỡi là đã biết đọc chữ rồi, 4 tuổi là đã đọc được báo. Biển số xe máy của tất cả mọi người thân và gia đình ấy, số điện thoại bao nhiêu số cháu cũng nhớ được hết. Thấy nó có cái trí nhớ tốt thì gia đình cũng mua cái hộp số ấy, bịt hết cả 5 mặt đi, để lại một mặt và hỏi cháu những cái 5 mặt kia là có những cái hình gì, chữ gì cháu cũng nhớ được hết. Từ đó thì mình rất thích ghi nhớ những biển số xe hay là những số điện thoại. Lớn hơn chút nữa thì chuyển sang nhớ tên các vị vua hay là những cầu thủ bóng đá. Vào năm 2017 thì mình có tham dự chương trình Đường lên đỉnh Olympia và cũng vinh dự trở thành thí sinh đầu tiên của huyện Sóc Sơn được lọt vào cuộc thi chung kết năm. Để nói về vốn kiến thức của mình thì mình là người khá là thích thu thập kiến thức ở nhiều lĩnh vực. Mình không chọn cách ghi nhớ suông hay là chỉ ghi nhớ những kiến thức rời rạc. Mình chọn cách liên kết những kiến thức có liên quan tới nhau thành một hệ thống. Và trong quá trình đó thì mình nhận ra rằng là mình có một đam mê đặc biệt đối với bộ môn lịch sử. Đối với mình thì lịch sử không chỉ là việc nhắc lại quá khứ mà còn là để hiểu hiện tại và để biết về tương lai. Qua bộ môn lịch sử thì mình học được cách tư duy sáng tạo, không bị gò bó theo khuôn mẫu và có thể tìm được nhiều con đường để giải quyết cùng một vấn đề. Ví dụ như cách cắm cọc của Ngô Quyền để đánh bại quân Nam Hán, hoặc là cách bỏ núi Lam Sơn để lui về Nghệ An phòng thủ của những quân Lam Sơn. Cái điều kiện của cháu thì hơi vất vả, bố mẹ đi làm suốt, cho nên là cháu nó tập trung nó học được như thế, cũng nhiều lúc cũng tự hào của cháu. Đối với mình thì học tập không phải là con đường duy nhất để dẫn đến thành công, nhưng nó là con đường chắc chắn nhất. Chúng ta có thông thái đến đâu thì vốn kiến thức của chúng ta cũng chỉ như một hạt cát trong vũ trụ. Một vài năm trước thì mình cũng có theo dõi một số phiên bản siêu trí tuệ của nước ngoài. Tuy nhiên vào lúc đó thì mặc dù là mình cũng rất muốn để trở thành một thí sinh của phiên bản Việt Nam, nhưng mình vẫn cảm thấy rằng khả năng của mình là chưa đủ. Cơ hội sẽ không đến lần thứ hai và mình sẽ phải nắm lấy thời cơ này. Bây giờ thì mình đã thực sự sẵn sàng để tham dự siêu trí tuệ. Thưa quý vị, chắc là mới xem cái đoạn video clip vừa rồi, quý vị sẽ không hình dung ra bạn làm cái gì cho chúng ta xem đâu, phải không ạ? Cũng biết là bạn giỏi về cái môn nào. Thật sự ra, nói một câu khiêm tốn thì như thế này, môn nào bạn cũng giỏi hết. Bạn giống như là một góc nhỏ của bách khoa toàn thư. Nếu như quốc gia Việt Nam trong một năm tuyển ra 144 em giỏi nhất để thi đường lên đỉnh Olympia, thì đây là thí sinh đã vượt qua vòng thi tuần, vòng thi tháng, vòng thi quý và là 4 thí sinh giỏi nhất có mặt trong vòng thi năm 2017. Chỉ nói thế thôi, quý vị hiểu anh ta lại. Mời quý vị sẽ gặp nhân vật đặc biệt này, Hà Việt Hoàng. Thời trang quá. Sinh viên Hàn Quốc rồi quá ha. Mấy tuổi rồi cưng? Năm nay em vừa tròn 19 cái xuân xanh ạ. Mà vừa tròn 19 à? Dạ. Trời ơi, duyên dáng. Có bồ chưa? Đấy chắc là câu chuyện của tương lai gần ạ. Để ý em nào trong trường chưa? Nói chung là để ý thì cũng nhiều nhưng mà được để ý lại thì chưa ạ. À chưa hả? Dạ.
Bữa nào em qua em hỏi chị Tiên cái cách nào làm sao để mà chinh phục được trái tim của một người phụ nữ. Tại vì chị Tiên rất là nhạy cảm và... Anh cứ làm em có một ấn tượng xấu trong mắt các em nhỏ gì, cứ làm như em yêu nhiều lắm. Tình yêu làm cho chúng ta trưởng thành hơn mà. Đó. Thiệt tình. Yêu nhiều đâu có gì là xấu. Thế hồi nãy giờ coi cái đó, mọi người đang thắc mắc cuối cùng là em giỏi cái môn gì? Với những kiến thức mà em tích lũy được thì em tự tin rằng là toàn diện ạ. Toàn diện ạ. Mẹ nói cái tôi té liền rồi chứ. Việt Hoàng thì là một nhân tố mới của siêu trí tuệ Việt Nam, nhưng bạn ấy cũng đã từng chinh chiến rất là nhiều trên những đấu trường trí thức khác nhau. Và đó nó là cái điểm mạnh khi mà bạn ấy có đủ cái sức tự tin để nói rằng là tôi giỏi toàn diện. Có như là môn nào em cũng biết được trên khá đúng không? Dạ. Âm nhạc luôn. Dạ. Thiên văn luôn. Vâng ạ. Địa chất. Và cả tình yêu nữa. Trời ơi, một anh chàng như vậy mà tại sao chưa được ai để ý ngược lại nha. No. Anh chàng này rất là láu cá, có duyên ngầm và rất là thông minh. Em động vào chủ đề của anh rồi. Em đã bảo là tình yêu thì bây giờ anh phải hỏi em ngay để xem là anh check xem cái kiến thức của em về tình yêu là như thế nào. Theo em, khi mình yêu, mình làm cái gì đó cho người ta là cho nhiều hay nhận nhiều? Đó. Em cảm giác như em đang đứng ở phần ứng xử của cuộc thi Hoa hậu vậy. Chứ gì nữa. Em đâu có đùa được. Tại vì em đến với siêu trí tuệ Việt Nam mà em nói là môn nào em cũng trên khá. Bây giờ em lục đại môn, em nói môn tình yêu em cũng giỏi. Riêng cái môn tình yêu là phải có kinh nghiệm. Nhưng mà môn học nào có kinh nghiệm cho em ai. nghĩ là môn học nào thì cũng đều có hai phần cả. Cái lĩnh vực này em nghĩ là em chỉ có giỏi lý thuyết chứ em chưa có được thực hành. Thôi được rồi, anh không làm khó em đâu rồi. Từ trước đến giờ thì mình cũng khá tự tin vào cái khả năng tấu hài của bản thân. Đừng nói chuyện với một MC cũng là một diễn viên hài nổi tiếng thì cũng không dạy gì mà mình không show cái khả năng ấy ra cả. Vừa là giúp cho bản thân mình cảm thấy là bớt áp lực và cũng vừa giúp cho không khí trường quay nó trở nên vui vẻ và thoải mái hơn. Rồi, bây giờ trở lại về cái chuyên môn của em. Thưa quý vị, ngày hôm nay thử thách nó được định nghĩa như thế nào và cách trình bày như thế nào? Tôi mời quý vị cùng đến với Bách Khoa Siêu Ô Chữ. Bách Khoa Siêu Ô Chữ, biến thể từ trò chơi giải ô chữ truyền thống, có độ khó và sự phức tạp chỉ giải quyết được bằng những bộ não có tốc độ xử lý mạnh mẽ. Trong 4 phút, người khiêu chiến phải ghi nhớ 50 từ khóa, ngoài 25 cụm từ để điền vào 25 ô chữ trống, còn có 25 cụm từ gây nhiễu, sắp xếp xen kẽ với nhau. Người khiêu chiến phải dùng trí nhớ không gian để điền đáp án lên tọa độ có sẵn trên ô chữ, hoàn toàn không có gợi ý. Hoàn thành thử thách, khiêu chiến thành công. Nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Quý vị và các bạn thân mến, nơi tôi đang nằm không phải là một khu nghỉ dưỡng, mà đây là một cái đạo cụ được thiết kế riêng chỉ cho tiết mục này. Và tôi phải cảm ơn ban biên tập cũng như là tổ đạo cụ của chương trình. Chưa một chương trình nào mà quý vị thấy là cái đạo cụ để cho người ta thi một tiết mục mà lại được dàn dựng một cách tỉ mỉ và hoành tráng như thế này. Cho một tràng vỗ tay. Hôm nay cái mà chàng trai này phải đối diện cực kỳ khó. Bạn ấy sẽ được nhìn cái đề của mình bao gồm 50 dữ kiện là những từ chuyên môn đến từ những chuyên ngành khoa học khác nhau, do tổ khoa học ra đề luôn. Rõ ràng cái thử thách này mình thấy là những cái kiến thức của nhiều lĩnh vực khác nhau đang xen rất nhiều và đòi hỏi cái khả năng truy xuất thông tin của bạn ấy phải rất nhanh. Thấy bạn standby tới 4 giờ sáng là em thấy 2 giờ. Tôi không biết giờ phát sóng là mấy giờ, nhưng hiện nay cái số giờ nằm trên đồng hồ của tôi là 4 giờ sáng thưa quý vị. Vậy thì trước khi chúng ta đến với cái bộ đề của bạn, xin các giám khảo hãy đánh giá khách quan nhất về cái độ khó của cái bộ môn ngày hôm nay. Xin mời. Điểm dự đoán nhà báo Lầy Văn Sâm dành cho độ khó của tiết mục này là... Đây là một bạn mà tôi quen mặt. Tôi đã bị thua cuộc vì tôi đã đặt niềm tin vào anh này. Chung kết của đường lên đỉnh Olympia năm 2017. Nhưng mà không phải vì thế mà tôi hạ điểm.
Nhưng mà tôi vẫn muốn với một người đã lọt vào trận chung kết thì tôi mong rằng khán giả sẽ ném đá tôi là tại sao ông cho 4 điểm, không cho 5 điểm. Bốn điểm. Đối với mình thì đấy là một cái động lực để cho mình cũng muốn chứng minh cho bác Sâm thấy rằng là đáng lẽ ra bác nên cho thêm 1 điểm nữa. Vũ Cát Tường mời em. Năm điểm. Và Tóc Tiên. 5 điểm. Hai em có cảm thấy là mình hơi hào phóng không khi cả hai đều cho 5? Em cảm thấy rằng đây là một cái thử thách rất là khó. Tiên cho bạn ấy số 5 bởi vì mình cũng biết là khó, cũng có nhiều đề bài khó khác nhau, nhưng cái đề bài đấy giống như là không thể vậy, giống như là kêu bạn xây nhà nhưng mà không cho bạn bất kỳ một cái nguyên vật liệu gì hết. Nghe được cái thử thách đó thì bản thân Tường thấy Tường không làm được. Và cái gì mà người ta cho Tường cảm giác là tôi phục bạn ở chỗ đó thì Tường mới cho điểm cao nhất. Tôi hỏi vậy thôi, chứ thật là nếu là tôi cũng cho 5. Nên bây giờ tôi mới hỏi ngược lại anh Sâm là tại sao với tất cả những cái tiêu chí mà chương trình đưa ra nó khó đến như vậy rồi mà anh vẫn cho 4 ạ? Đây là một thanh niên có thể nói rằng là có một cái kiến thức rất là tổng hợp ở nhiều lĩnh vực, thậm chí ca nhạc, đúng không? Bạn nói cũng ok, thậm chí tình yêu cũng ok. Nói chung là một cái chàng trai tôi rất là mến. Nhưng mà tôi thì tôi vẫn muốn là để xem sau đấy bạn ấy còn cái gì chưa được. Dạ, xin cảm ơn cái kỳ vọng của anh Sâm ạ. Và dĩ nhiên để chinh phục anh Sâm thì điều đó cũng đồng nghĩa với việc là bạn ấy sẽ chinh phục giám khảo khoa học Thành Nam để anh ta cho cái điểm cao nhất, đúng không ạ? Chúng ta sẽ nhìn thấy cái khối lượng mà bạn ấy ghi nhớ cực kỳ khủng khiếp. Phải tự tìm cách là loại ra và phải có năng lực là tư duy tưởng tượng không gian và phải điền vào chính xác cả 25 cụm từ. Tôi nghĩ rằng ban tổ chức đưa ra một cái thử thách hơi khó quá. Thưa quý vị, mời em mở mắt ra, em có ngủ quên không cưng? Dạ, có, em cũng mới vừa chợp mắt được một chút. Bây giờ anh chị có một cái điều nhỏ nhỏ này cần em làm. Đó là nhớ giùm anh 50 cái dữ kiện nằm ở mọi lĩnh vực trên thế giới. Chẳng có một cái ranh giới gì cả. Và 4 phút ghi nhớ bắt đầu. Mình cảm thấy khá là choáng. Đây là một màn hình lớn và 50 từ này thì nó không xếp thành một cái list như mình tưởng tượng mà nó xếp thành từng nhóm một. Ngay từ đầu là mình đã mất tầm khoảng 20 đến 30 giây để thực sự là ổn định lại cái tinh thần, rồi sau đó mới bắt đầu bước vào cái công cuộc ghi nhớ. Năm mươi từ, có những từ mình hiểu được, nhưng có những tập hợp từ, những cái câu mà mình không thể hiểu được. Tại sao nó lại là như thế? Ghê nhất là không có một cái gợi ý gì cả. Ít nhất là một cái gợi ý nào đó, gợi ý mơ hồ cũng được, nhưng nó phải có ít nhất một cái gợi ý. Làm sao để đưa cái cụm từ đó vô trong cái không gian mà khớp với những cái khác. Thế nên nó phải quyết định được là những cái từ nào là cái gây nhiễu. Nó phải loại đó, cái khó là cái tách ra hai cái. Có một số từ mà mình không thực sự nắm quá rõ về nó. Hai gì nhớ 25 từ giờ phải nhớ 50 từ mà còn phải biết cái nào thiệt. Cái nào mà ghép vô nó không hợp lý. Gắn trật mà vấn đề là nó chưa thấy được cái này. Làm thế nào để mà làm cái bài thi này với một kết quả tốt nhất thì mình nghĩ là mình cũng đã có những cái kế sách cho riêng mình. Được rồi hai em. Thưa quý vị, đồng hồ được đo hiện nay thời gian là 3 phút 42 giây, chưa tới 4 phút. Bây giờ anh mời em tiến về đề bài. Đây là ô chữ em cần điền vào. Cái điểm khó ở đây Tiên cho đó là cái cách
suy luận logic của Việt Hoàng để mà ứng 50 cái từ mà bạn ấy được đọc vào những ô chữ đó. Những cái miếng ở dưới đó thì không phải là cản trở và là một sự trợ giúp đối với mình. Mình cũng đã rút ngắn được khá nhiều cái khoảng thời gian để mà điền ô chữ. Em có điều muốn nói. Mời em. Em nghĩ rằng là đây là một cơ hội mà đối với em nó sẽ không có lần thứ hai để được thể hiện bản thân mình. Và em cũng muốn được thử xem giới hạn của mình đến đâu, chứ không chỉ dừng ở việc giải ô chữ đơn thuần. Việt Hoàng đang khiến các giám khảo cảm thấy rất hoang mang. Liệu điều gì sẽ diễn ra? Hãy cùng chờ xem. Em có điều muốn nói. Mời em. Em nghĩ rằng là đây là một cơ hội mà đối với em nó sẽ không có lần thứ hai để được thể hiện bản thân mình. Và em cũng muốn được thử xem giới hạn của mình đến đâu, chứ không chỉ dừng ở việc giải ô chữ đơn thuần. Em muốn vượt qua giới hạn của mình ngày hôm nay. Em làm cái gì nữa em? Sức khỏe giờ 4 sáng rồi, tội nghiệp thằng nhỏ. Em sẽ giải ô chữ này mà không cần nhìn vào nó. Hả? Hả? Là sao? Có nghĩa là bạn nhìn một lần bạn nhớ luôn cái ô này nó ra làm sao, để bạn tự điền luôn, không cần nhìn vô nó một lần nữa. How can? So sánh với các cái phiên bản ở trên thế giới, người tham gia dự thi sẽ được nhìn vào bộ đề và những kiến thức mà đưa ra để giải bộ đề nó chỉ thuộc vào một cái lĩnh vực nhất định, mà đối với Việt Hoàn thì là các khối kiến thức khác nhau. Và cá nhân tôi nghĩ rằng là đây là điều không thể. Sao có cái chuyện vô lý vậy? Làm xong đi rồi giải thích sao? Thôi để Chấp cho nhận bạn. thử thách này không? Em nghĩ rằng là giữa sự thành công và sự thất bại chỉ cách nhau 2 từ tự tin thôi. Và hôm nay em có sự tự tin đấy. Quốc tế đã làm cái game này rồi cũng là một cái động cơ để cho mình nghĩ đến việc là mình sẽ tăng độ khó lên. Bởi vì mình muốn chứng minh rằng là Việt Nam mình cũng không thua gì các nước khác cả. Đây là câu trả lời của nhà lãnh đạo tương lai. Mình rất là quý cái tinh thần quyết tâm thực sự, đúng nghĩa là của một chiến binh bước vào là tôi muốn tự thử thách bản thân ngay tại lúc đó luôn. Tôi không cần nhìn đề bài, tôi tự nhớ rồi. Khi nghe thấy Việt Hoàn nói cái câu này thì tôi đã cảm thấy được rằng là cái điểm số dự kiến của mình cần phải thay đổi. Tôi đặt niềm tin vào em, cũng như cách anh Lại Văn Sâm đã đặt niềm tin vào em là làm anh ấy thất bại thảm hại lần trước. Bạn tự tin đến mức mà không cần nhìn đề. Cá nhân tôi thì tôi đánh giá đây cũng là một thử thách rất là khó, không hề đơn giản chút nào cả. Cố lên. Mời em về ghế chiêu tiếp. Và bắt đầu. Từ 1B đến 1G. Là hệ thống đơn vị quốc tế. Mình chơi chiến thuật không tưởng tượng sẵn ra trong đầu, mà mình chỉ là tưởng tượng đến đâu làm đến đấy. Một B, 2B. Là hệ Ptolemy.
Thường thì mình sẽ giải ô chữ trên một cái tờ giấy. Nhưng mà khi mà bạn đã đưa nó ra thành từ 2D thành 3D thì cái không gian trong cái bộ não của mình nó phải nhiều phân giải và phân tích hơn. Một D đến 3D. Là đơn vị Curie. Không chơi giải theo thứ tự là hết A đến B, hết B đến C, bởi vì như thế là những cái nhánh nó sẽ khác nhau và nó sẽ làm mình phân tâm, bởi vì mình sẽ phải đồng thời nhớ nhiều nhánh. Như vậy thì cái khả năng sai là rất cao và cái tốc độ của mình cũng sẽ chậm đi. ba B đến 3D. Hai đến 3 giây sau mọi người ngồi rất là im. Điều đó là mình khá là sợ vì không biết là mình sai ở đâu mà mọi người lại không có cái cảm xúc gì cả. 3C đến 3D. Tôi đang cảm thấy rất là lo lắng tại vì là Việt Hoàn có làm khó mình quá hay không? Bạn sai một chữ là bạn đi luôn. Có nghĩa là sai một ly đi một dặm. Là Marie Curie. Thực sự là mình cũng khá là mạo hiểm khi mà quyết định chơi mà không nhìn vô chữ, vì vậy nên là vấp ở giai đoạn đầu. Ngay lập tức mình cũng đã nhận ra là nếu như làm như vậy thì là mình đã sai hoàn toàn rồi. Nên là mình đã quyết định là ngừng lại để mà chuyển đổi cách chơi, thì cũng may mắn là mình đã sửa lại kịp. 3C đến 5C. Là Marie de Medici. Thì chiến thuật giải của mình thì nó sẽ có một cái ưu điểm, đấy là tính hệ thống nó cao, vì vậy nên là khi mà mình đã nhớ được một cái dãy các từ liên tiếp là mình giải rất là nhanh. Năm A đến 5C. Là gia tộc Medici. Năm A đến 9A là gia định Thành Thông Chí. Bảy A đến 7C là Thành Nhà Hồ. Bảy C đến 9C là Hồ Nguyên Trừng. 8C đến 8E là nguyên tố uranium. 8E, 9E là uranium 235. 9E, 9F là 235 Carolina. 9F, 10F là Carolina Wren. Có vẻ kích thước của khối 3D quá lớn, đang cản trở tầm nhìn, khiến việc kết nối không gian não bộ gặp vấn đề. Chỉ cần nhớ sai vị trí tọa độ, thử thách xem như thất bại. 1F đến 4F là quốc tổ hùng vương. Bốn E đến 4Y là gia vương Lê Tư Thành. 4E, 6E là gia tốc góc. 6E, 6F là góc phối. 6F, 7F.
là khối Warsaw. 7F, 7G là Warsaw 1944. Ví dụ có những cái nhánh nhỏ chỉ có 2 đến 3 từ đấy chẳng hạn, nhiều khi là mình sẽ bị bỏ quên đi mất. Nếu như mà mình không có được cái sự bao quát khi mà mình nhìn cái ô chữ thì cái tính rủi ro nó cũng khá là cao. Nói nhanh hơn máy. Nói còn nhanh hơn máy. – 4G, 5G là Lê Hoàn. – 3Y đến 6Y là Đại Thành Toán Pháp. – 3Y, 3G là Đại Việt. – 1G đến 3G là người gốc Việt. – 1Y, 1G là họ người. Chỉ còn 3 cụm từ cuối cùng để hoàn thành thử thách. Với sự tự tin và bản lĩnh của mình, Việt Hoàng có giải mã được siêu ô chữ này hay không? Hãy cùng chờ xem nhé! – 6Y, 6G là Pháp Loa. – 6G đến 8G – 6G đến 8G là loa áp điện. – 8Y, 8G là ghế điện. Và đáp án của chương trình là chính xác, thưa quý vị. Thử thách thành công. Dã man, viết chính khủng khiếp mà rất là bình tĩnh luôn. Có ăn cơm không? Trời ơi trời, tôi không biết. Bạn ấy còn nhanh hơn cả máy tính của chúng ta. Trời ơi em ơi, anh ngồi mà anh thẫn thờ, anh không biết em điền cái này. Có một cái phương pháp nào không? Em gọi nó là phương pháp mạng nhện. Tức là em sẽ ghi nhớ kiến thức theo một cái khối kiến thức liên quan với nhau, theo một cái chủ đề nào đó. Như vậy thì mình sẽ ghi nhớ có hệ thống hơn. Tuy nhiên phương pháp nó chỉ là phụ, và cái quan trọng vẫn là mình rèn luyện cái này trong một thời gian dài thì mình sẽ có được cái thói quen, sẽ có được cái cách ghi nhớ tốt nhất cho mình. Giống như là một diva, chỉ cần đưa bài là tôi hát thôi. Còn cái này cũng vậy, đưa đề là tôi giải thôi. Em thật sự tuyệt vời, mời em ra giữa sân khấu thưa quý vị. Không biết là những người ở trên thế giới có xem em hay không. Bởi vì cái chuyện mà không nhìn đề, không có một cái gì hết, và em phải giải mọi thứ, tôi nghĩ là không tưởng. Bạn này là một cái số rất là ít những bạn mà làm cho Tường cảm giác lúng túng với cả cái lời nói của mình. Bởi vì không thể giải thích được, và cái gì không thể giải thích được thì bạn phải xem, bạn mới thấy được cái sức mạnh khủng khiếp
trong cái bộ não của bạn này. Chị nghĩ rằng là đối với lại bọn chị thì cái điều mà khó nhất đó là việc làm sao em phân biệt được đâu là dữ liệu gốc và đâu là dữ liệu mang tính chất gây nhiễu. Bằng cách nào? Đầu tiên thì em sẽ nhớ những cái dữ kiện dài nhất trước, vì nó giống như xương sống của con người vậy. Từ những dữ kiện đó nó sẽ tỏa ra những sự kiện xung quanh. Em kết nối những dữ kiện có điểm chung với nhau về lịch sử hoặc là về một tính chất nào đó thành một nhóm, và em sẽ chọn ra một từ đại diện cho nhóm đó. Vì vậy nên khi em cần nhớ lại, em chỉ cần nhớ lại cái từ đó là em sẽ tự nhớ lại được cả cái khối đó. Nhưng mà làm sao biết là cái đó là cái từ gây nhiễu mà không phải là từ đúng? Em sẽ phải lọc ra trong đầu rằng nó giống như khi mình đi mê cung. Đương nhiên mình sẽ phải đi sai lối, nhưng quan trọng là mình biết mình sai ở đâu và mình tìm được đường về. 3B đến 3D. Ba C đến 3D. Mà sai nhanh ghê, sửa sai nhanh ghê luôn. Dạ vâng, có những người như thế đó quý vị ạ. Người ta có thể đứng dậy sau vấp ngã mà sai thì vòng lại ngay. Dạ. Bây giờ mình giả bộ mình ngắt ra vài chữ, mình giải thích một tí cho khán giả hiểu. Cái này nó là cái gì? Anh ví dụ như anh hỏi em là 235 Carolina nó là cái gì? Cái 235 Carolina này nó là tên của một tiểu hành tinh ạ. Tiểu hành tinh này thì nằm trong vành đai giữa sao Hỏa và sao Mộc. Và tiểu hành tinh này thì được đặt tên theo một hòn đảo, đó là đảo Carolina thuộc nước Kiribati ở châu Đại Dương. Trời ơi, chợt ra tới ngoài hành tinh luôn rồi. Cái Wasawa 944 là cái gì? Warszawa 1944. Đây là tên của một bộ phim rất nổi tiếng, lấy bối cảnh là chiến tranh thế giới thứ hai ạ. Trời ơi. Cái bối cảnh của bộ phim này thì là vào thời kỳ cuối của cuộc chiến Xô Đức, khi mà phát xít Đức đã thất bại trong mặt trận Liên Xô và rút chạy khỏi Liên Xô cũng như là Đông Âu. Và tuy nhiên thì phát xít Đức vẫn cố chấp dừng lại và đặt phòng thủ ở Warszawa. Và cái bộ phim này thì kể về cuộc khởi nghĩa của người dân Warszawa để đứng lên đánh đổ cái ách thống trị của phát xít Đức. Ngoài cái trí thông minh, ngoài sự nhanh nhạy và cái khả năng đặc biệt của bộ não ấy, thì đấy là một con người mà có rất nhiều những cái tiếp cận với cuộc sống đương đại cũng như quá khứ. Tôi sẽ làm cho em phải ngập ngừng. Em giải thích cho tôi cái gia tộc Medici. Gia tộc Medici là một gia tộc rất nổi tiếng ở nước Ý nói riêng và châu Âu nói chung trong thời kỳ phục hưng. Gia tộc này thì xuất thân từ ngành ngân hàng, nhưng mà sau đó thì đã phát triển lên thành một dòng tộc và cuối cùng là thành một vương triều nằm trong đế quốc Florence. Cái gia tộc Medici này thì cũng đã sản sinh cho Thiên Chúa giáo tới 3 giáo hoàng, đó là Clement 7, Leo 10 và Leo 11, đồng thời là 2 vị vương hậu của nước Pháp. Oh my god, xuất sắc. Hay quá em ơi. Em là người ngoài hành tinh. Đúng rồi. Đại thành toán Pháp là gì em? Thì đây là tên của một quyển sách toán học. Nó được biên soạn bởi Trạng Lường Lương Thế Vinh và được viết vào đời vua Lê Thánh Tông. Anh có thể nhìn thấy Lê Thánh Tông thì trước khi lên ngôi vua thì ông được hiệu chính là Gia Vương và tên của ông chính là Lê Tư Thành, cũng là một từ khóa ở đây. Cái quyển Đại thành toán Pháp này thì nó là một quyển sách toán học nói về rất nhiều chủ đề. Nó gồm có tính hình học, khai căn, tính diện tích, tính thuế đất và thậm chí có cả bói toán nữa. Trời ơi trời, cái gì vậy trời? Bây giờ hai cái chữ mà đơn giản nhất mà đọc vô cũng không hiểu nè. Họ người là cái gì? Đây là một khái niệm sinh học ạ. Cái gì? Chứ không phải là cái họ của chúng ta hả? Dạ không ạ. Đây là một khái niệm sinh học. Họ người tên tiếng Anh là Hominidae. Đây là một họ gồm có loài người và các loài mà có bộ gen gần giống với loài người, ví dụ như là tinh tinh hay là gorilla chẳng hạn. Trời ơi trời. Hồ Nguyên Trừng là ai em? Hồ Nguyên Trừng sinh năm 1374 và mất năm 1446. Ông là con cả của Hồ Quý Ly, là anh trai của Hồ Hoán Thương, và ông là một tể tướng của triều đình nhà Hồ. Sau khi mà nhà Hồ bị thất bại trong cuộc kháng chiến chống quân Minh xâm lược thì Hồ Nguyên Trừng bị bắt sang Trung Quốc. Và ở bên Trung Quốc thì ông cũng làm quan cho Trung Quốc và ông làm tới chức rất to, đó là chức thượng thư, có thể tương đương với bộ trưởng bây giờ ấy. Và ông cũng là cha đẻ của súng thần công phiên bản Việt Nam ạ. Ôi. Thôi tôi định không hỏi nữa. Còn một cái từ mọi người chưa hỏi là Carolina Wren là cái gì? Dạ, Carolina Wren là tên của một loài chim ạ.
Hả? Oh my Loài chim God. này thì thuộc bộ sẻ và đây là loài chim biểu tượng cho bang Nam Carolina. Trời ơi trời. Đó chính là cái toàn diện mà Việt Hoàng đã nói tới. Và bạn ấy đã chứng minh rằng là tôi giỏi toàn diện bằng cách diễn giải hết tất cả những cụm từ đó. Tóm lại thế này này, tôi đã tổng kết rồi. Tất cả những thí sinh đường lên đỉnh Olympia vào tới trận chung kết ấy, họ đều là những người tuyệt vời. Và các trường đại học ấy, vào trường đại học Bách Khoa xưa nay từ bé cho đến lớn và cho đến tận bây giờ tôi luôn luôn ngưỡng mộ cái trường đại học Bách Khoa với sinh viên đại học Bách Khoa. Bây giờ cháu đang học đại học Bách Khoa đúng không? Dạ. Chú ngưỡng mộ cháu. Rất cảm ơn ạ. Em cho tôi ôm em cái. Em là cái người làm tôi nổi da gà nhất. Tôi nói thật, cái kiến thức của em nó không có giới hạn luôn, nó không có ranh giới luôn. Có lẽ là mong muốn của anh Sâm đã thành hiện thực rồi. Sau cái số này chắc là anh sẽ bị ném đá như Chắc là ước nguyện của anh. Và tôi cảm thấy hạnh phúc vì điều Đem đó. đến trong hạnh phúc. Việt Hoàng, nếu mà so về các cái tiêu chí của siêu trí tuệ, cái tính đa nhiệm đã được thể hiện trong cái tiết mục này một cách hoàn hảo, kể cả năng lực tưởng tượng, tư duy không gian, phân tích các cái thông tin đúng sai cũng như là cái trí nhớ ngắn hạn để nhớ. Đấy là cái điều mà làm cho chúng ta sẽ có những cái ứng viên đặc biệt của siêu trí tuệ Việt Nam. Hy vọng Việt Hoàng sẽ đại diện cho biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam để thi đấu quốc tế. Wow. Quý vị thấy khi giám khảo nói tới em đó, em nó đứng nó chỉ cười kiểu có vậy mà cũng nói đúng quá chị. Kiểu mà trời ơi, tôi nói thiệt, tôi mà có đứa con vậy bỏ tủ chân luôn. Thì sao giỏi dữ vậy em hả? Mà nói chuyện có duyên dễ sợ Có luôn. duyên mà đàng hoàng, tử tế, phong cách lịch sự, đẹp trai, thấy không? Giảm cân chút xíu nữa ngon. Và thưa quý vị, ngày hôm nay trước mắt chúng ta không phải là điều siêu nhiên, mà là một hiện tượng hoàn toàn có thật bằng trí não của con người Việt Nam. Và bây giờ sẽ là điểm số mà giám khảo khoa học Thành Nam dành cho thí sinh Việt Hoàng của chúng ta. $140 thưa quý vị. Bạn nhận được điểm tuyệt đối từ giám khảo Thành Nam là 10 điểm, nhân với 14 điểm. Đáng lẽ phải là 15 nếu không có sự thử thách của nhà báo Lại Văn Sâm. Nhưng thưa quý vị, ngày hôm nay tôi hoàn toàn đứng về phía anh Sâm, bởi vì đây sẽ là động lực để bạn biết rằng là sẽ còn những đỉnh cao, cao hơn để bạn phải chinh phục. Và như anh Nam nói, nếu thực sự điều kỳ diệu xảy ra, bạn sẽ nằm trong top 4 đại diện Việt Nam đi thi đấu với quốc tế. Thưa quý vị, siêu trí tuệ Việt Nam Việt Hoàng. Xin mời tiến sĩ Thành Nam sẽ đại diện chương trình trao cho bạn huy chương danh dự của chương trình. Xin mời. Chúc mừng Việt Hoàng. Em hoàn toàn xứng đáng. Thưa quý vị, một bộ não của một bạn nhỏ 19 tuổi vào lúc 4 giờ sáng chiến thắng tuyệt đối điểm của giám khảo khoa học tại siêu trí tuệ Việt Nam, đó là Việt Hoàng. Mời em. Tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người người sẽ ngước nhìn. Tôi đây thật phi thường
là thành viên tiếp theo gia nhập biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, ngày hôm nay tôi nói thật, tôi rất vinh dự khi được đứng ở đây là người dẫn chương trình của siêu trí tuệ Việt Nam. Tôi được thấy những điều tôi chưa bao giờ thấy trong cuộc đời của mình. Và những điều đó không phải là những điều bình thường mà thật sự phi thường, cực kỳ ngoạn mục. Và nó ngoài sức tưởng tượng của một con người cơ bản, mà nó lại được thực hiện bởi những con người bằng xương, bằng thịt tại đất nước mà tôi đang sống, đó là Việt Nam. Thưa quý vị, tôi cực kỳ tự hào ngày hôm nay đứng ở đây để nói với quý vị, Việt Nam chúng ta có rất nhiều trí tuệ ưu việt. Và xin một lần nữa cảm ơn đơn vị tài trợ chính của chương trình, nước tăng lực Compact Cherry. Nước tăng lực Compact hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Và cũng xin được cảm ơn đơn vị đồng tài trợ của chương trình, đó là Trung tâm Anh ngữ Apas Leaders, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai, đã cùng đồng hành với chương trình. Xin được hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào lúc 20 giờ thứ Bảy tuần sau trên kênh HTV2 V-Channel. Chương trình của chúng tôi do DID TV thực hiện. Xin cảm ơn rất nhiều. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Xin mời bốn giám khảo cùng lên. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. Quý vị đang theo dõi siêu trí tuệ Việt Nam. Nước tăng lực Compact hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Ai là số 1? Nơi đôi mắt có thể đánh lừa cả lý trí. Động vật nào có năm sinh sống nhiều nhất? Ai có thâm niên làm đồ ăn lâu nhất? Bé nào khỏe nhất? Và nhiều câu hỏi khó có đáp án khác. Ai là số 1, 2, 3, 4, 5? 3 giây còn lại. Chị số 5 số 4. Chị số 5 số 4. Không, không. Đừng bị điều hối sơn. Tụi em muốn đổi chị Thanh Hương với chị Bích Nguyệt lại với nhau à? Tại sao vậy? Ít cho mình được 10 triệu anh. Bobby cuối cùng đi anh. Không. Bobby là con rùa trẻ nhất ở đây. 3, 2, 1. Không thể nào có cái gì được. Cùng mèo ở đây. Không. Con chó nó già lắm anh ơi. Con chó không già được. Quán thương á. Anh hãy nghe em đi. Anh hãy nghe em đi. Em bị lừa rồi. Ai là số 1 20 giờ Chủ nhật trên kênh HTV2 V-Channel. Trong tập tiếp theo, Trí tuệ Việt Nam ơi, các bạn đang ở đâu? lạ lẫm với màn chào sân võ thuật đỉnh cao. Những ngón tay điêu luyện của một tài năng âm nhạc. Sự kết tinh nghệ thuật từ văn hóa Việt Nam. Người khiêu chiến sẽ phải đối mặt với những thử thách nào từ chương trình? Đây là một cái tiết mục mà thử thách về trí nhớ ngắn hạn. Nhận ra một chiếc nón lá trong 50 chiếc nón lá. Tôi với anh cùng tuổi, nhưng mà anh làm được cái điều mà không bao giờ tôi làm được. Trong một khoảng thời gian ngắn nhất, em có thể tái hiện được chính xác những cái con số và những màu đa. 74 màu vàng, 06 màu đỏ, 73 màu vàng. Xuất sắc! Bạn chỉ đứng vào cái lòng cách âm này, nhìn cái người đó đánh bằng cái ngón tay, bạn sẽ đoán được bài hát có tên là gì trong 50 bài nhạc khó đánh nhất. Ôi, 4 giây. Vũ Cát Tường, một nhạc sĩ đại tài mọi thời đại. Trời ơi. Bài này bài gì cưng?
Em cũng không biết bài này luôn. Không biết. Những người đến đây thì đều là tài năng đặc biệt. Cháu đã làm được điều đó và cháu có quyền tự hào vỗ ngực và nói rằng tôi đã làm được điều tôi muốn. Tất cả sẽ có trong chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 V Channel.